Vì sao mỡ bụng vẫn không giảm sau tuổi 50 dù ăn ít và tập nhiều? Bạn ăn ít hơn, tập thể dục nhiều hơn, nhưng mỡ bụng vẫn không chịu giảm, thậm chí còn tiếp tục tăng lên. Công thức quen thuộc, lượng calo nạp vào trừ lượng calo tiêu hao từ lâu được xem là chìa khóa giảm cân. Tuy nhiên, đối với những người trên 50 tuổi, phép tính này thường không phản ánh đúng kết quả thực tế. Các chuyên gia về chuyển hóa, trong đó có bác sĩ Jason Fung, cho rằng nguyên nhân thực sự nằm ở mức insulin cao kéo dài trong cơ thể. Khi bước sang tuổi 50, các thụ thể tế bào dần mất đi độ nhạy bén, chúng có thể từ chối tới khoảng 40% lượng insulin đi vào. Để bù đắp, tuyến tụy phải sản xuất nhiều insulin hơn. Dòng insulin liên tục này hoạt động như một ổ khóa hóa học, khóa chặt các tế bào mỡ nội tạng và ngăn cơ thể sử dụng nguồn năng lượng dự trữ. Vì vậy, việc giảm mỡ bụng ở giai đoạn này đòi hỏi một giải pháp sinh học giúp vượt qua rào cản hormone đó. Tại sao ăn kiêng khắt khe lại có thể khiến mỡ bụng tăng thêm? Nếu cắt giảm calo là giải pháp thông thường, tại sao nhiều người trên 50 tuổi lại thấy mỡ bụng còn tệ hơn sau khi ăn kiêng? Khi lượng calo giảm đột ngột, não bộ có thể hiểu nhầm rằng cơ thể đang rơi vào tình trạng đói nghiêm trọng. Để phản ứng, cơ thể sẽ giải phóng nhiều hormone căng thẳng cortisol. Khi cortisol tăng cao, insulin cũng có xu hướng tăng theo, bất kể bạn đã ăn gì. Khi insulin duy trì ở mức cao, mỡ nội tạng tiếp tục bị khóa chặt và không thể được đốt cháy để tạo năng lượng. Điều này dẫn đến tình trạng mệt mỏi, thèm ăn dữ dội, sau đó ăn nhiều trở lại và lặp lại vòng luẩn quẩn tăng cân. Nói cách khác, các chế độ ăn kiêng truyền thống đôi khi vô tình kích hoạt cơ chế sinh tồn của cơ thể, khiến nỗ lực giảm cân trở thành quá trình tích trữ mỡ nhiều hơn. Nghiên cứu kéo dài 12 năm tại Nhật Bản. Một nghiên cứu theo dõi dọc tại Nhật Bản đã quan sát 4.000 người cao tuổi trong suốt 12 năm để đánh giá hiện tượng này trong thực tế. Các nhà nghiên cứu phát hiện rằng những người áp dụng chế độ cắt giảm calo nghiêm ngặt nhất lại có xu hướng tăng nhiều mỡ nội tạng hơn so với những người không ăn kiêng. Kết quả cho thấy nhóm ăn kiêng khắt khe cuối cùng tích lũy lượng mỡ nội tạng cao hơn khoảng 28%. Điều này cho thấy sinh lý căng thẳng mãn tính có thể làm giảm hiệu quả của việc hạn chế calo đơn thuần. Tập trung vào việc sửa chữa hệ chuyển hóa. Các nhà nghiên cứu nội tiết học tại University of California, San Francisco cho rằng kết quả bền vững đến từ việc khôi phục hoạt động của động cơ chuyển hóa trong cơ thể. Nghiên cứu này nhấn mạnh rằng thời điểm ăn có thể quan trọng hơn số lượng calo bị cắt giảm. 1. Giới hạn thời gian ăn trong 10 đến 12 giờ mỗi ngày. Việc ăn trong khung thời gian từ 10 đến 12 giờ mỗi ngày giúp tuyến tụy có thời gian nghỉ ngơi. Điều này làm giảm lượng insulin nền liên tục trong máu và tạo điều kiện cho các ổ khóa sinh học trên tế bào mỡ được thiết lập lại. Ngược lại, việc thêm sữa hoặc đường vào cà phê buổi sáng có thể làm tăng insulin ngay lập tức và phá vỡ khoảng thời gian nhịn ăn. 2. Kiểm soát cortisol. Bước tiếp theo là giảm tín hiệu báo động căng thẳng của cơ thể. Thay vì tập cardio cường độ cao khi bụng đói, các hoạt động vừa phải như đi bộ hoặc tập thở có kiểm soát sẽ giúp hạn chế tình trạng cortisol tăng kéo dài vốn có thể cản trở quá trình đốt mỡ. Khi tuyến tụy được nghỉ ngơi và hệ thần kinh được thư giãn, cơ thể sẽ có môi trường thuận lợi hơn để huy động nguồn mỡ dự trữ. 3. Tăng cường hoạt động cơ bắp. Cơ xương là nơi tiêu thụ insulin lớn nhất trong cơ thể và đóng vai trò quan trọng trong việc xử lý glucose hiệu quả. Chỉ cần 15 phút tập kháng lực nhẹ mỗi ngày như chống đẩy vào tường, nâng gót chân, calf raises, squat nhẹ, các bài tập sức mạnh đơn giản đã có thể kích thích đáng kể khối cơ bắp. Để đạt hiệu quả cao nhất, nên thực hiện các bài tập này khoảng 30 đến 45 phút sau bữa ăn lớn nhất trong ngày. Đây là thời điểm lượng đường trong máu sau ăn đạt đỉnh. Khi cơ bắp hoạt động, glucose sẽ được đưa trực tiếp vào mô cơ để sử dụng, giúp tuyến tụy giảm nhu cầu tiết thêm insulin. Nhờ đó, các tế bào mỡ sẽ ít bị kích hoạt chế độ tích trữ nhiều hơn. Kết luận. Theo nội dung tài liệu, giảm mỡ bụng sau tuổi 50 không chỉ đơn giản là ăn ít hơn hay tập nhiều hơn. 3 yếu tố được nhấn mạnh gồm điều chỉnh thời gian ăn uống hợp lý, giảm căng thẳng và kiểm soát cortisol, duy trì hoạt động cơ bắp thường xuyên. Khi phối hợp được thời điểm ăn uống, kiểm soát stress và kích hoạt cơ bắp đúng cách, cơ thể sẽ vận hành theo nhịp sinh học tự nhiên, thuận lợi hơn cho việc sử dụng và đốt cháy mỡ dự trữ. Lưu ý, một số con số và kết luận trong tài liệu mang tính diễn giải phổ thông từ các nghiên cứu về chuyển hóa. Việc giảm cân và giảm mỡ bụng vẫn phụ thuộc vào nhiều yếu tố như tổng năng lượng nạp vào, chất lượng dinh dưỡng, giấc ngủ, mức độ vận động, tình trạng nội tiết và sức khỏe cá nhân. Nếu có bệnh lý chuyển hóa như type 2 diabetes hoặc kháng insulin, nên tham khảo ý kiến bác sĩ trước khi áp dụng các chế độ ăn kiêng hoặc nhịn ăn gián đoạn.